Hello các bạn nha. Này mình lại dính một cái em bổi rất là to con các bạn. Đây là chắc bổi đầy đầu đàn nguyên một bầy luôn. Cái em tơ ở trên kia tới bên hoài mà không dám xuống. Cho nên thôi đem về. Không bắt nữa. Tạm biệt các bạn nha. Tạm biệt, tạm biệt. Thôi quay lại nha. Rồi, chúc các bạn vui vẻ nha. Rồi, kết thúc ở đây.